muối, cho bơ và cho cả ớt vào nữa. Một món ăn rất là ngon. Reí para la cama de noche que está tomando mi vida. Sí. Ya le estoy enseñando cómo se preparó. Sí, sí, sí. Sí, mire. Ăn nó sẽ có vị ngọt, vị cay và vị mặn và vị béo đấy mọi người. Đây là món ăn mình rất là thích. Nếu mà là ngô nướng lên xong để kiểu này ăn cũng rất là ngon. Đây là món ăn của người Mexico.